Ủa chứ bao giờ rồi con? Có về rồi. Ơi. À. Dậy lâu chưa? Yêu thế nhỉ? Ngoan thế. Con dậy bố à? Bố lấy củi không ạ? Bố lấy củi vừa về ấy. Trên rừng ấy nhỉ? Ngoan thế. Bố lấy củi mệt quá chú Lao ạ. Rồi con ngả lưng nhá. Ở đây. Này. Mệt quá nhỉ. Thằng Trung Lam là vui rồi. Nhiều thế. Mẹ không khóc à con? À. À. Nhiều thế nhỉ. Con lớn được không? Ôi giời ơi, mỏi quá, hôm nay mà lấy củi mệt quá rồi. Có đói chưa? Vừa nấu bột cho con nhé. Nấu bột cho chúng làm ăn nhé. Rồi, đây. Thì con đi xuống thì em dặn ngồi để bố đi nấu bột nhé. Bột cho con ăn nhỉ. Con đói rồi này. Đấy, con đói rồi. Ngồi đây nhé. Đi chứ nhỉ. Lên chơi nhá. Con đấy chơi nhá, để ngồi nấu bột nhá. Một chỉ đưa Trung Lam ơi. Bé nha. Các bạn nhé con. Ngày nay ngồi ăn nhé. Ăn cho nó sáng. Đúng rồi. Lu kìa. Lu ơi, cho Trung Lam này nhỉ. Đây con. Lấy ghế nhé. Yêu quá nhỉ.
Yêu quá nha. Nhá. Đây bột muội với con, bột món với con nhé. Đói rồi nha, đói rồi nha. Đói rồi, thật hiếu à. Quá nha. Quá. Con đói rồi hả? Không to này. Ta. Đây. Thôi. Đói quá. Này con Lam ơi, nữa này. Ngon quá, giỏi quá, ăn nhiều nhé. Nhiều nhá, ngay lớn nhá, được chưa? Đẹp lắm. Đó.
gửi bà cụ để bố đi xem bà ngoại thế nào. Nhớ bà ngoại quá. Bà cụ xem nhé, bố tìm bà ngoại nhé, để tôi lo cho bà ngoại nhé. Bà ơi. Chào cháu nha. Bà nhà. Hôm nay cháu có việc bận rồi bà. Chắc là bận cả ngày thì em này nó quen bà như vậy nhờ bà chồng của cháu nhé. Bà thật với cháu. Vâng, bà hộ cháu nhé. Em ngoan lắm, yêu. Nhiều lắm nhỉ. Đấy. Bác bà ổn đấy, cháu về đồ đi hả? Bác cháu để sữa đây nhá. Sữa đây chỗ nào hay về nói thì bà hỏi cháu nhé. Bà thấy rồi, bà đi. Thế thì ở đây với bà nhé. Vâng, bố đi làm nhé. Có việc bố đi làm. Bố đáo đấy bà. Thì đấy bà thấy rồi. Đây bà cụ nhá. Vâng. Em ngoan lắm. Cháu đi đâu cháu cứ đi nhé. Vâng. Thế thì con ở nhà với bà cụ yên tâm. Vâng. Cháu thấy quen bà thì cháu gửi đây. Cháu ngoan thôi nhỉ. Ngoan thôi. Cháu đi tìm xem bà ngoại ở nhà, cháu thấy mấy này bà ngoại về nhà thì lo. Lâu lâu đi qua đi lại với bà. Thế thì bà ngoại hôm nọ mà mang dưa cho bà á. Vâng, cháu biết tìm bà cụ lại. Chắc bà vẫn khỏe thôi. Vâng, cháu thấy lo bà, tìm xem bà như thế nào. Thế bà sẽ về đây cho bà nhé. Lúc nào em bé nói hay là em bé cày bà thay quần áo của cháu nhé. Thấy được rồi bà chắc thấy cho cháu. Vâng, em bé cười. Thế làm đấy nhá con, cô đi đây. Vâng, cô đi làm. Vâng, cho vào với bà nhé. Vâng. Bộ nó phải vừa chứ. Mình rất là lo cho bà ngoại. Mấy hôm trước thì mình qua thăm bà thì thấy bà ốm, mình cũng rất là lo cho sức khỏe của bà. Mình nhớ là ngày trước lúc mình chuẩn bị đi lính thì bà ở trong một ngôi nhà khá là khang trang, có cậu và có vợ của cậu nữa. Mà sao bây giờ bà lại sống một mình trong ngôi nhà sập xệ thế nhỉ? Chắc là phải có lý do gì đấy. Có lẽ là sẽ có một bí mật gì ở đây mà mình không biết. Mình thử đi hỏi mọi người quanh đây xem là có ai biết gì về cuộc sống của bà ngoại mình không. Mà hiện tại bà đang sống một mình rất là khó khăn. Kêu nhà của người dân, có lẽ là mình sẽ lấy hỏi xem cuộc sống của bọn mình thế nào, có lẽ là họ sẽ biết.
Bác ơi. Ôi, con gì đấy? Bác nhà. Ừ. Vâng, cháu hỏi chút chuyện. Ừ, có cái gì nữa không? Hỏi đâu? Vâng. Bác có biết bà ngoại cháu sống ở gần đây thì cuộc sống của bà như nào không? Cháu cũng vừa đi lính về được thời gian mà cháu thấy dạo này bà sống một mình. Thấy bà khổ quá. À, cái việc đấy thì là tôi cũng nắm được rồi. Thế bảo là các con cháu đi chơi cờ bạc rồi bà bây giờ sống một mình. Rồi các con cứ đi linh tinh chơi cờ bạc không ở nhà. Mình bà khổ lắm. Hóa ra là câu chuyện như vậy hả bác? Ừ, chuyện đấy thì là chuyện của bà thì chuyện nó dài lắm mà. Thế thì tôi ký đang ngồi nói chuyện. Vâng. Cháu hỏi thăm một chút về câu của bà. Được rồi. Ngồi đây. Ôi, Cháu cũng mới lính về được mấy tháng thì bà ngoại đã đến chơi, nhưng mà hôm nọ cháu đến thăm bà thấy bà ốm yếu với cả là ở ngôi nhà bằng gỗ, nhà bếp thôi cũng hỏng hết rồi. Cháu thấy lo, cháu muốn hỏi bác xem là câu chuyện là như thế nào. chuyện đấy thì bác cũng ở gần đây thì cũng chả đến qua đấy liên tục được, nhưng mà cũng nắm được cái gọi là con thì chơi cờ bạc thì bán hết cả nhà. Bây giờ có mỗi nhà bếp bà cũng rất là khổ. Thì là cháu cũng đi lính về cũng không nắm được thì là cháu cũng nói qua để cho cháu nắm được thôi. Thì là vợ thì bỏ đi, nó chán đời, xong là cờ bạc rồi bán, chán đời xong là bán nhà bán cửa đi, còn mỗi nhà bếp mà bây giờ hiện tại bà đang ở nhà bếp. Vâng. Thế là cậu của cháu là chơi cờ bạc thua ạ? Thua xong là mình cũng chán mỗi bà. Rồi với thì nó cũng chán đời, là nó bán nhà bán cửa đi, bây giờ chả còn gì nữa, là bà bây giờ là cũng không dựa vào ai được. Sống bà một rất mình khổ, cũng vất vả. Hóa ra là câu chuyện như vậy hả bác? đúng rồi, câu chuyện là như thế. Bà bây giờ rất khổ. Là cháu còn trẻ, xem là đón bà về ở với, cho vui tuổi với nhà. Cháu có bà sống một mình cũng khổ. Cháu bảo bà về cháu mấy lần, nhưng mà hôm nọ bà lại bảo về nhà chơi. Thế là hôm cháu đi chợ về muốn vào nhà bà ghé thăm bà, thấy bà ốm và cuộc sống khá vất vả, nên là cháu muốn hỏi thăm xem là cuộc sống bà như thế nào, vì là cháu cũng đi lính mấy năm mới về. Cháu cũng muốn đón bà về ở với cháu, vì cháu ở một mình ấy thì cũng thương bà lắm, nhưng mà hôm bà lại đòi về nhà. Thế là hôm nay thì gặp bác ở đây thì cháu mới biết là cuộc sống của bà như vậy. Có lẽ là cháu sẽ đi đón bà về với cháu, vì là cháu thấy bà đến nhà cháu thì cũng rất là quý cháu, cháu cũng quý bà. Thế thì thế này nhá, cháu cũng vừa đi lính về thì cháu cũng con người có tâm, là cảm thấy bà nó cô đơn không đưa ba được thì cháu đón bà về ở với cháu rất là tốt đấy. Rất là quan tâm đấy. Vì là cháu cũng là cháu ngoại của bà. Cháu ngoại. Được, thế là tốt đấy. Hóa ra là hôm nay cháu các bác đây thì cháu mới biết là câu chuyện của bà ngoại cháu vất vả như vậy. Có lẽ là cháu sẽ tu chết và đón bà về cháu cho nó yên tâm. Mấy mai cháu thấy khá là lo. Chắc là cháu đi luôn đây. Chào bác nhé. Thế cháu đi cặp về may mắn nhé. Bác là bác về rồi. Bác nghỉ nhé. Cháu đi điện. Cháu về nhé.
thương con lắm. Nhớ con nhiều lắm. Chẳng bao giờ mà quên được đâu con ạ. Mẹ buồn lắm con ạ. Mẹ sống một mình. Nhà cửa cho các em bán hết rồi. Nhìn thấy con là mẹ nhớ lắm thôi. Bây giờ thì mẹ cũng có một mình sống với cái nhà rất thân khổ thế này. Có thương mẹ không? Mẹ thương mẹ nhớ con lắm. Ông Ngoan ơi. Bà. Nhớ bà lắm. Cháu đã biết hết mọi chuyện rồi bà ngoại. Bà đừng giấu cháu nữa. Bà về ở với cháu nhé. Sáng nay cháu đi hỏi bác ở làng bên cạnh mới biết là nhà của bà đã bị các cậu bán hết đi rồi. Bây giờ bà sống có một mình. Cháu thấy thương bà lắm. Bà thúc xếp về với cháu nhé bà. Cháu thương bà lắm. Bà cũng hơi xin lỗi con, bằng lòng con. Nhưng mà đúng rồi, người này bảo vẫn là tội con rồi. Bà về với con. Bà đừng có nói dối cháu nữa. Thật ra là các cậu đã bán nhà lâu lắm rồi phải không? Phải tháng mấy tháng này rồi. Nếu bà sống có một mình thì bà vất vả quá. Mà rồi con đón bà về để bà về con đi. Cháu thấy thương bà lắm bạn. Mình bà như này thì cháu thật sự là phải không yên tâm một tí nào. Hôm nay cháu hỏi bác ở làng bên cạnh mới biết là nhà bà thì các cậu bán hết đi rồi. Các cậu chơi cờ bạc, thua tha bán hết nhà thì cháu thương bà. Thương bà. Bà đừng nói dối con nữa, bà thu xếp về với con với Trúc Lam. Trúc Lam cũng nhớ bà lắm. Một mình con chăm sóc thì cũng vất vả, mà bà lại sống một mình ở đây thì thấy không yên tâm. Nha bà nhé. Bà về, bà phải về đây với con với cháu. Bà thì không trả lắm. Thì nay chỉ đi bà cũng chẳng nói dối con nữa đâu. Vâng. Cháu tưởng các cậu đối xử với bà tốt lắm, bây giờ các cậu bỏ đi hết rồi. Để bà mình ở đây thì tôi thương bà lắm. Từ giờ bà không nói với con nữa nhé. Từ nay sẽ đi bà không nói dối con cái gì nữa đâu. Nói với con buồn lắm bà. Thế mấy hôm nay bà ốm, bà ăn uống được gì không? Vâng. Người cũng thấy khỏe một tí rồi. Vâng. Tại bà suy nghĩ nhiều quá, như vậy bà. Bà nhớ mẹ mày. Vâng. Vâng. Cháu cũng buồn, cháu cũng nhớ mẹ cháu bà. Cả bố cháu nữa, nhưng mà mọi chuyện qua rồi.
cũng buồn nữa bạn. Mình còn tương lai, rồi còn chúc Lan nữa, bà cháu mình còn bé nữa. Mẹ, con bao nhiêu thì bà thương con cháu bấy nhiêu. Vâng. Năm đây cháu cũng buồn. Tôi không buồn đâu bạn. Không nữa. Trời cũng nắng lắm rồi bạn. Cho mình đi lấy đồ xong rồi đi về cháu nhỉ. Bà có đôi đạc gì không? Có chăm chỉ bà quần áo. Thế tốt rồi bạn. Đi. Bà có đôi đạc xong rồi. Đi tập sớm. Không cho bạn nhé. Đi với bạn. Đi nhà con nhé. Con đây là không buồn nữa. Đi cẩn thận nhé. Buồn. Mình con Phúc Lan vui lắm bạn. Lo cho bạn. Đấy, mình đang đi bảo. Đừng xa quá mà nhỉ. Đấy, ngoài giờ.
Giờ còn mệt không? Vậy ạ. Mệt hơi sao rồi. Mát không bà? Bà thấy đỡ nhiều chưa? Nhiều. Đỡ bây giờ. Thế bà có thấy chịu hơn không? Để chịu hơn có con của cháu là nó vui hơn. Đây nó đi đâu rồi? À, Trúc Lam, sáng nay cháu bận quá là cháu gửi bà cụ hàng xóm trông hộ bà. Bà mà hôm nọ bà cháu Dư đấy. Bữa nay cháu bận suốt là cháu còn gửi bà cụ trông. Thì chúng nó đi đón con về. Vâng. Bà nhá. Thế cháu chuẩn bị trao đổi. Thế bà ở đây nghỉ ngơi đi nhé. Cháu đi đón em bé lúc không cháu về luôn. Chắc em bé cũng đói rồi. Bà cụ thì cũng trong sữa cho ăn sữa nhưng mà bà cũng già rồi. Đi đón con về. Nhá. Bà đây nghỉ ngơi không phải lo gì đâu biết. Cháu đi đón em bé rồi. Trời sắp tin nắng bạn. Thì đây cảm thấy nó cũng dễ chịu. Nó thoải mái một tí. Từ ngoài kia sống cái nhà ấy ụp sụp. Thấy khó chịu lắm. Mệt mỏi lắm. Bây giờ ở với cháu thì rất thoải mái hơn. Về đây cũng được. Để ở với cháu nó giúp đỡ nó. Làm được cái gì thì làm. Nồi cơm điểm canh thì giúp con cho nó vui cửa vui nhà. Cũng thấy thương nó lắm, có mỗi một mình nó thôi là cháu ngoại. Nhưng mà nó đón bà về ở với nó. Để trông cửa trông nhà trông con cho nó để nó đi làm. Thì thương nó lắm thôi. Đâu ở bữa qua là đấy. Nó không chăm em rồi. Mà khó chăm ấy. Thì con nghiệp con nhớ bà ngoài. Trời mưa to quá rồi. May là bà làm rồi. Trời mưa to. Ngon lắm. Ngon thật.
sang kia là cũng không ngoan là đang nó để mưa bạn mình cầm hơi nhà cũng của bà thì mình mới hơi một tí hỏi rất thế là ở đây sâm lon nhé đầu đầu gì ngon là chúng ta tập tập ngon đẹp thì em đấy nha chơi ba cụ đây nha nhớ đồng xương nha bye ngon lắm kìa
Không thôi. Không phải chảy nhé. Nhiều nhé. Con cơm ơi bà ơi. Làm được cơm rồi. Xong cơm rồi con. Bà ngoại xong cơm bạn. Con cơm ơi. Vừa đi ghế cho nhé. Đây ngồi đây. Rồi, kìa. Đây. Kìa thì ăn cơm thôi nhỉ, muộn lắm rồi. Ôi, thằng nấu con rồi. Đó, đây. Dậy mát rồi. Ngoan nhỉ. Mới bắn cơm đấy. Đây, cái lon đây, quả lên không? Ăn đi bà. Ăn cái này nó ngon. Mình sẽ làm có lại sườn thịt bạn. Ăn nhiều ăn ngoài nhé. Ngon, bán đi. Ngon đấy. Ngon không bà? Ngon lắm. Vâng, cháu cho cả hành của hạt tiêu vào. Ăn nhiều nhé bà. Đợi quạt nhé. Thì nó để bộ cái bột vào nha. Này. Đây. Đợi các bạn nhé. Ngoan thì bà nhỉ? Ngon lắm. Có bà về nó ngoan thế này, thích chơi với bà. Ngon. Con thì bà ơi. Ngon được. Bà nhỉ? Ăn nhiều nha bà. Bà ở đây với cháu không phải lo gì đâu bà. Bây giờ cháu cũng làm là cứ yên tâm ở đâu. Bà thấy vui rồi. Con với cháu là bà vui lắm. Vâng. Bà thấy bà thấy vui tốt rồi bà. Vui. Vâng. Ăn đi nhé. Nó phải có gì mà